Hơn 2.000 năm trước, quân Tần đã đưa văn minh Trung Hoa đến một bước ngoặt chưa từng có trong lịch sử. Thế nhưng, dưới ngòi bút của sử gia Tư Mã Thiên, quân Tần san bằng thành trì, giết người như dao. Đội quân đáng sợ này của nhà Tần liệu có thực sự thống nhất Trung Quốc bằng sự tàn bạo và dã man không? Năm 1974, trong các hố binh mại yếm của Tần Thủy Hoàng, người ta đã phát hiện nhiều vũ khí. Việc nghiên cứu những vũ khí này đã dần cho mọi người thấy một mặt ít ai biết đến của quân Tần, mặt mà Tư Mã Thiên chưa từng ghi lại. Tại huyện Tây Bình, tỉnh Hà Nam, các nhà khảo cổ đã tìm thấy rất nhiều di tích luyện sắt thời cổ đại. Hơn 2.000 năm trước, nơi này từng là trung tâm luyện sắt nước Hàn. Việc sản xuất đồ sắt khi đó đã đạt được quy mô nhất định. Thanh kiếm sắt nước Yên Khai quận ở huyện Dịch, Hà Bắc. Phần lưỡi kiếm đã đạt đến độ cứng của thép carbon cao ngày nay. Trong hàng trăm năm thời Xuân Thu Chiến Quốc, đồng thanh đang dần lùi vào quá khứ. Còn sắt đang mở ra một thời đại mới. Điều khó hiểu là người Tần sống trong cùng thời kỳ đó dường như lại chậm chân hơn thời đại. 40.000 món vũ khí khai quật từ hố binh mại yếm, hầu hết đều được đúc bằng đồng thanh. Lẽ nào quân Tần dùng vũ lực thống nhất Trung Quốc lại là một đội quân trang bị lạc hậu sao? Trong sử ký Tư Mã Thiên đã ghi lại một vụ mưu sát nổi tiếng. Một năm trước khi nhà Tần thống nhất Trung Quốc, khi quân Tần hùng mạnh đang chuẩn bị tiêu diệt nước Yên, có một sứ giả tên là Kinh Kha mang theo bản đồ nước Yên đến nước Tần. Đây là một âm mưu được chuẩn bị kỹ lưỡng. Dâng bản đồ đầu hàng chỉ là cái cớ. Ám sát Tần Thủy Hoàng mới là mục đích thực sự của Kinh Kha. Sử sách mô tả thích khách Kinh Kha tay cầm chủ thủ. Tần Thủy Hoàng vừa chạy quanh cột vừa định rút kiếm, nhưng rút 3 lần mà kiếm vẫn không sao rút ra được. Tư Mã Thiên giải thích rằng kiếm bên hông Tần Thủy Hoàng quá dài nên không thể rút ra kịp thời. Kiếm đồng thanh nói chung đều là đoạn kiếm, nguyên nhân không thể làm dài là vì vật liệu đồng rất dễ gãy. Kiếm Việt Vương Cầu Tiên nổi tiếng thời Xuân Thu Chiến Quốc, tổng chiều dài chưa tới 55,6 km. Kiếm đồng thường vừa rộng vừa ngắn, 60 cm dường như là giới hạn của kiếm đồng. Kiếm mang theo người có độ dài này chỉ cần với tay là rút ra được. Tần Thủy Hoàng sao có thể vì kiếm quá dài mà không rút ra được chứ? Trước lời giải thích của Tư Mã Thiên, các sử gia vẫn luôn cảm thấy khó hiểu. Năm 1974, các nhà khảo cổ đã phát hiện một thanh kiếm đồng hoàn toàn khác biệt. Điều khiến chuyên gia kinh ngạc là chiều dài của thanh kiếm này lại vượt quá 91 cm. Người Tần có thể chế tạo kiếm đồng dài như vậy. Có thể đoán được, thanh kiếm Tần Thủy Hoàng mang theo năm xưa rất có thể chính là loại kiếm đồng siêu dài này. Vừa chạy trốn vừa bị thích khách truy sát, giúp thanh trường kiếm dài gần 1 mét không dễ dàng. Sử sách ghi lại rằng, nhờ lời nhắc nhở của một ngự y trong cung, Tần Thủy Hoàng nắm chặt bao kiếm đang dao động, cuối cùng mới rút được kiếm ra. Các chuyên gia rất thắc mắc, mục đích thực sự của người Tần khi làm kiếm dài là gì? Học giả vũ khí cổ người Anh thế kỷ 19, Richard Button, cho rằng trong giao chiến cận chiến, đâm có lợi thế hơn so với chém.
vì nó tiếp cận đối thủ gần hơn. Quân đoàn La Mã cổ đại đúc kết quy luật qua các trận chiến với cùng một lực, đồng chí mạng hơn chém, đâm chết, chém bị thương. Kiếm Tần dài hơn kiếm đối thủ khoảng 30 cm, có lợi thế hơn khi đâm trúng đối phương lúc giao đấu. Đây có thể là nguyên nhân chính khiến kiếm Tần dài ra. Nhưng dù sao đây vẫn là kiếm đồng. Người Tần dùng phương pháp gì để trường kiếm không dễ gãy? Trong thời đại đồ đồng, chìa khóa để đúc kiếm là pha bao nhiêu lượng thiết vào đồng khi nấu chảy. Ít thiết thì kiếm quá mềm, nhiều thiết thì kiếm cứng, nhưng lại rất dễ gãy. Phân tích định lượng hóa học đối với kiếm Tần cho thấy tỷ lệ đồng và thiết của nó kết hợp độ cứng và dẻo dai của kiếm đồng tới mức hoàn hảo. Nhưng điều khiến người ta mê mẩn hơn ở kiếm Tần chính là hình dáng của nó. Giáo sư Viên Trọng Nhất đã nghiên cứu kỹ lưỡng sự thay đổi hình dáng kỳ lạ của kiếm Tần. Kiếm Tần có sự ngắt quãng, chỗ rồng thì rồng, chỗ thắt lại thì thắt. Đến phần đầu nhọn, nó thay đổi theo kiểu ngắt quãng như vậy. Độ dày mỏng thì dày, dày hơn, mỏng dần cho tới đầu nhọn. Nó giảm dần theo từng đoạn. Thiết kế này giúp phần chịu lực của kiếm được gia cố, mà vẫn giữ được độ đàn hồi nhất định. Đồng thời thân kiếm cũng không quá nặng. Có lẽ việc kiếm được làm dài ra, nhận thức của quân Tần về kỹ năng cận chiến đã có một bước đột phá quan trọng nào đó. Độ dày mỏng, rộng hẹp không giống nhau, thay đổi mang tính từng giai đoạn. Sau khi đâm xong thì có độ đàn hồi nhất định, nên sẽ không dễ bị gãy. Kiếm Tần là đỉnh cao của nghệ thuật đúc kiếm đồng. Chiều dài, độ cứng và độ dẻo dai của nó đã đạt đến sự kết hợp gần như hoàn hảo. Hiệu suất tấn công từ đó cũng tăng lên đáng kể. Sử sách ghi lại Tần Thủy Hoàng chỉ đánh một đòn, khiến Kinh Kha Cục Nã không đứng dậy nổi, và nước Yên cũng diệt vong sau đó. Hơn 2.000 năm trước, sau khi tiêu diệt 6 nước Trung Nguyên, người hùng nghe ở nô bộ Lạc Du Mục phương Bắc đã trở thành đối thủ chính của quân Tần. Trong lúc quân Tần tiến hành chiến tranh thống nhất, Kỵ binh Hung nô nhân cơ hội đánh xuống phía Nam, chiếm đoạt diện tích đất đai rộng lớn phía Nam Hoàng Hà. Tại kinh đô Hàm Dương của đế quốc, cách đối phó với kỵ binh Hung nô hung hãn đã được đặt ra trước mặt Tần Thủy Hoàng. Chào ban. Khi kỵ binh Hung nô lao lên với tốc độ cao, bộ binh truyền thống rất khó chống đỡ. Nhìn từ các ghi chép lịch sử, một loại vũ khí tầm xa gọi là nỏ rất có thể đã đóng vai trò chủ đạo trong các trận chiến đánh tan hung nô của quân Tần. Tại các hố binh mã yếm, vì thời gian đã quá lâu đời, phần gỗ của nó đã mục nát. Nhưng những di tích nguyên vẹn vẫn giúp khôi phục lại chiếc nỏ Tần thời ban đầu. Chiếc nỏ Tần được phục dựng theo đó có sức mạnh đáng kinh ngạc. Khác với cung, nỏ Tần bắt buộc phải dùng chân đạp và mượn sức của toàn cơ thể mới có thể lên dây. Các chuyên gia ước tính, tầm bắn của loại nỏ Tần này có thể đạt tới 300 mét. Khoảng cách sát thương hiệu quả trong vòng 150 mét. Sức sát thương của nỏ Tần lớn hơn rất nhiều so với bất kỳ loại cung nào bấy giờ. Trong dấu vết còn lại sau khi nỏ mục nát, các nhà khảo cổ tìm thấy cơ cấu nhỏ bằng đồng. Những linh kiện đồng nhỏ bé này chính là lấy nỏ dùng để bắn. Nó được thiết kế vô cùng tinh xảo. Điều khó hiểu là tại sao người Tần không làm nó đơn giản hơn một chút. Giả sử dụng phương án đơn giản nhất, chi phí chế tạo có thể giảm đi đáng kể. Xạ thủ phải hoàn toàn dựa vào lực ngón tay để đẩy dây cung đang căng chặt vượt qua móc nỏ. Việc này sẽ tốn rất nhiều sức lực. Vào khoảnh khắc bóp cò, nỏ chắc chắn sẽ bị rung. Trong huấn luyện bắn súng ngày nay, khoảnh khắc bóp cò mà không điều chỉnh tốt hơi thở cũng có thể ảnh hưởng đến độ chính xác của phát bắn.
lấy nỏ của quân Tần thông qua một hệ thống cơ khí tinh vi, giúp móc nỏ chìm xuống đột ngột để khai hỏa. Có súng trở nên vô cùng nhẹ nhàng. Đây chính là một trong những ưu điểm của nỏ so với cung. Kéo cung cần tốn rất nhiều sức. Thời gian càng lâu càng khó kiểm soát độ ổn định khi ngắm bắn. Bộ phận vọng sơn trên lấy nỏ khi lên dây có thể tự động điều chỉnh cò súng về vị trí sẵn sàng khai hỏa. Nhưng nó còn có một công dụng kỳ diệu khác. Hình dung trên chiến trường giao tranh với hung nô, cảnh tượng quân nỏ Tần bắn súng ra sau. Khi nhắm vào mục tiêu ở xa, xạ thủ dựa vào vòng sơn để ước lượng góc nâng của nỏ. Mũi tên bay theo quỹ đạo Pharaon là có thể bắn trúng kẻ địch chính xác. Vòng sơn rất có thể là hệ thống ngắm bắn nguyên thủy nhất của vũ khí bộ binh. Trong hố binh ma kiếm, vũ khí đồng được khai quật nhiều nhất là mũi tên. Vì trong hố không tìm thấy cung, các nhà khảo cổ cho rằng những mũi tên đồng này đều được trang bị cho nỏ. Thời chiến quốc, các loại mũi tên rất đa dạng. Những ngạch và rãnh máu trên mũi tên này mang lại cảm giác sát khí ngút trời. Còn những mũi tên tìm thấy trong hố binh mã hầu hết đều có hình tam lăng. Tại sao quân Tần lại đơn độc lựa chọn loại mũi tên ba cạnh này? Mũi tên ba cạnh sở hữu ba cạnh sắc bén. Khoảnh khắc bắn trúng mục tiêu, lưới sắc của các cạnh sẽ tạo ra lực cắt, giúp mũi tên có thể xuyên thủng áo giáp và găm thẳng vào cơ thể người. Mũi tên có ngành tuy rất hung hiểm, phần cánh dễ bị ảnh hưởng bởi gió, khiến mũi tên lệch khỏi mục tiêu. Loại mũi tên ba cạnh này đã lược bỏ phần cánh, giúp việc ngắm bắn trở nên chính xác hơn. Các chuyên gia đã phân tích kỹ lưỡng những mũi tên này. Khi số liệu kiểm tra cuối cùng được đặt lên bàn, các nhà nghiên cứu quả thực cảm thấy khó tin. Kiểm tra hơn 900 dữ liệu. Kết quả phát hiện, mũi tên này có ba cạnh. Ba cạnh gần như dài bằng nhau và hoàn toàn giống hệt nhau. Sai số nhỏ nhất của nó đạt tới 0,2 mm. Độ chính xác này đạt mức độ nào chứ? Quả thực là đỉnh cao. Kết quả kiểm tra cho thấy, ba mặt cong của mũi tên gần như hoàn toàn giống nhau. Đây là một loại mũi tên có hình dáng khí động học gần như hoàn hảo. Hình dáng này ngược lại không tốt. Bạn nhìn mũi tên của chúng ta xem, trước đây chúng ta dùng loại mũi tên thế này, bây giờ thì không được nữa, bây giờ đều là loại mũi tên thế này, giống như đầu đạn vậy. Đường viền của loại mũi tên này gần như giống hệt hình dáng của đầu đạn. Hình dáng của đầu đạn là để giảm lực cản của không khí trong quá trình bay. Chúng ta có lý do để phỏng đoán rằng người Tần thiết kế loại mũi tên ba cạnh này cũng vì mục đích tương tự. Thí nghiệm trong ống gió chúng tôi từng làm để xem mũi tên này bay thế nào sau khi bắn ra ngoài luồng không khí. Khí lưu trên, dưới, trái, phải đều cân bằng. Nói cách khác là bên trái, phải bằng nhau. Chúng cân bằng với nhau, phía trên và dưới cũng đều cân bằng. Do đó mới đảm bảo mũi tên này bay theo đúng quỹ đạo đã định. Người Tần dựa vào kinh nghiệm tiệm cận quy luật của khí động học hiện đại. Mũi tên cổ đại này là bản mẫu trong các thiết bị bay thời đầu. Nó có sự nối tiếp tương đồng với đầu đạn ngày nay. Nỏ Tần cùng với mũi tên đi kèm vào thời đại đó rất có thể là vũ khí công nghệ cao nhất. Nó giúp sức mạnh tấn công của quân Tần tăng lên đáng kể. Năm 214 trước công nguyên, quân Tần phát động chiến tranh toàn diện nhắm vào kỵ binh Hung nô. Chỉ trong vòng một năm, 30 vạn kỵ binh Hung nô đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Vùng đất rộng lớn phía Nam Hoàng Hà đã quay trở về với nước Tần.
Sở dĩ quân Tần có thể giành chiến thắng thì vai trò của nó là vô cùng quan trọng. Có thể hình dung rằng khi kỵ binh hung nô chưa lao tới trước mặt, những chiếc nỏ Tần uy lực đã bắn dồn dập và chính xác vào chiến mã cùng kỵ binh địch. Kỵ binh Tần trang bị nỏ có độ chính xác khi bắn mà cùng của người hung nô không thể nào sánh bằng. Áo giáp da của người hung nô cũng không đỡ nổi sức xuyên thủng mạnh mẽ của mũi tên nỏ. Đối với kỵ binh hung nô trên lưng ngựa, đó là vũ khí chí mạng nhất. Kinh điển Bình Thư Ngũ Kinh giảng như viết, đó là vũ khí hiệu quả nhất để đối phó các cuộc tập kích của bộ lạc du mục. Thiết kế của lễ nỏ đồng là một thành tựu đáng kinh ngạc. Đối với người hung nô, thiết bị cờ khí này quá phức tạp, nên họ rất khó lắp ráp hoặc mô phỏng lại. Khi chuyên gia nghiên cứu vũ khí quân Tần ngày càng đi vào chiều sâu, họ lại có thêm những phát hiện mới. Kích là một loại vũ khí cán dài có nguồn gốc từ đoàn kiếm. Hình thức của nó từng vô cùng đa dạng. Nhưng những cây kích tìm thấy trong hố binh mã, dù thời gian sản xuất cách nhau hơn 10 năm, nhưng kiểu dáng và kích thước lại hoàn toàn đồng nhất. Hai cây kích này không sản xuất cùng năm, nhưng chúng lại giống nhau như đúc. Nạc Châu, Hồ Bắc là vùng đất cũ của nước Sở. Giới khảo cổ đã tìm thấy một thanh kiếm Tần ở đây. Thanh kiếm Tần thon dài, hoàn toàn khác với thanh kiếm đồng thời nước Sở. Nhưng kiểu dáng của nó lại y hệt kiếm Tần trong hố binh mã Lũng ở Thiểm Tây. Trong hộp, binh mã Lũng tìm thấy hơn 4 vạn mũi tên ba cạnh. Chúng đều được chế tác vô cùng quy chuẩn. Sai số trung bình về độ rộng đáy mũi tên chỉ vỏn vẹn cộng trừ 0,83 mm. Chuyên gia luyện kim Đại học Công nghệ Bắc Kinh đã phân tích kim tương các mũi tên quân Tần và phát hiện tỷ lệ kim loại của chúng cơ bản giống hệt nhau. Hàng vạn mũi trên lại được đúc ra theo cùng một tiêu chuẩn kỹ thuật. Điều này có nghĩa là dù ở thảo nguyên phía Bắc hay trên các chiến trường rừng rậm phía Nam, tất cả mũi tên quân Tần nhắm vào đối thủ đều có chất lượng chiến đấu như nhau. Phải chăng các xưởng vũ khí khắp nơi trên đất Tần đang có ý thức, thậm chí là bắt buộc sản xuất vũ khí theo một tiêu chuẩn kỹ thuật cố định? Nếu quả thực là như vậy, người Tần đã vượt xa thời đại của chính mình. Tiêu chuẩn hóa là nền tảng của công nghiệp hiện đại. Sản xuất tiêu chuẩn hóa là linh kiện do các nhà cung cấp khác nhau có thể lắp ráp lại với nhau, cũng giúp cho việc sản xuất quy mô lớn trở nên khả thi. Cách đây 2.000 năm, thời điểm văn minh nông nghiệp mới trưởng thành, nếu người Tần thực sự sản xuất vũ khí chuẩn hóa, thì mục đích của họ là gì? Nó quân Tần sử dụng được chế tác vô cùng tiêu chuẩn, nên các bộ phận của nó có thể thay thế cho nhau. Trên chiến trường, binh sĩ quân Tần có thể lấy những bộ phận vẫn còn nguyên vẹn từ chiếc nỏ hỏng để lắp ráp dùng lại. Dù các vũ khí khác của quân Tần cũng có thể thay thế, nhưng với đa số vũ khí cổ đại, yêu cầu độ chính xác về tính tương thích không quá cao. Chuyên gia phỏng đoán, tính tiêu chuẩn hóa của người Tần Hàn còn mục đích quan trọng hơn. Các loại vũ khí tìm thấy trong hố binh mã Lũng hẳn phải có hiệu suất chiến đấu xuất sắc, rất có thể được quân Tần chắt lọc ra từ thực tiễn chiến tranh trăm năm. Chuyên gia suy đoán, rất có thể người Tần đã cố định tiêu chuẩn kỹ thuật chọn lọc vũ khí. Sau đó nhà nước thông qua pháp lệnh phát hành các tiêu chuẩn kỹ thuật này đến tất cả xưởng binh khí. Mặc dù theo tiêu chuẩn công nghiệp ngày nay,
Tính tiêu chuẩn hóa của những vũ khí này vẫn còn khá thô sơ và sơ khai. Nhưng hơn 2.000 năm trước, việc người Tần áp dụng tiêu chuẩn thống nhất chắc chắn là để đảm bảo tất cả chiến sĩ quân Tần sử dụng đều là những vũ khí ưu tú nhất thời bấy giờ. Vũ khí của quân Tần được chế tác vô cùng tinh xảo. Trên kiếm đồng có 3 đường gờ dài hơn 90 cm, chia thân kiếm thon dài thành 8 mặt. Để hoàn thành gia công bề mặt bằng thủ công, có độ khó rất lớn. Phần cung tròn được gia công vô cùng quy chuẩn. Và bề mặt hình dáng khí động học trên mũi tên cũng đối xứng hoàn toàn. Điều khiến chuyên gia khó hiểu là một vài thợ thủ công thiên tài trên tạo ra vài món vũ khí như thế là khả thi. Nhưng thực tế là vài vạn binh khí trong hố binh Mã Lũng hầu như đều có chất lượng như nhau. Theo ghi chép của Tư Mã Thiên, số lượng quân Tần vượt quá 1 triệu người. Không những thế, đội quân này vô cùng chuyên nghiệp, được trang bị hệ thống vũ khí cực kỳ phức tạp. Đội châu Âu vào khoảng thời gian tương đương, quân đội của Alexander có khoảng 5 vạn người. Binh đoàn La Mã thời kỳ hùng mạnh nhất cũng chỉ có vài chục vạn người. Cung cấp vũ khí cho một đội quân 1 triệu người là một nhiệm vụ kinh hoàng. Trong những năm tháng chiến tranh thống nhất, các xưởng binh khí của nước Tần chắc chắn là nơi bận rộn nhất thế giới. Họ buộc phải hoạt động hết công suất, ngày đêm không nghỉ. Vấn đề là làm thế nào vừa đảm bảo tiêu chuẩn vừa sản xuất hàng loạt. Quan sát kỹ, vết đánh bóng ở phần cung tròn chiếc kích vẫn còn nhìn rõ vết tích. Đánh bóng thủ công sẽ để lại các vết mài đan xen. Đó là do rúa cọ sát qua lại tạo thành. Điều kỳ lạ là những vết mài này không hề có dấu hiệu đan xen. Chuyên gia phỏng đoán, việc gia công bề mặt binh khí đồng quân Tần rất có thể được thực hiện bằng đá mài. Hơn 2.000 năm trước, liệu đã có đá mài chưa thì hãy chờ bằng chứng khảo cổ. Ngay cả khi dùng đá mài, dựa vào cảm giác của tay để hoàn thành gia công mặt cong này, để hàng ngàn hàng vạn binh khí đạt cùng một tiêu chuẩn, cũng là điều bất khả thi. Nhiều người trong giới khảo cổ nhận thức thế này, cho rằng vào thời Tân Hán đã có một số kỳ tích đơn giản nào đó. Có lẽ việc sử dụng máy móc đã giúp người Tần sản xuất hàng loạt trên tiền đề đảm bảo chất lượng. Tuy nhiên không có bằng chứng khảo cổ. Đối với các nhà nghiên cứu, xưởng quân sự của người Tần vẫn là nơi đầy bí ẩn. Trên các vũ khí trong hồ binh Mã Lũng có khắc một số chữ viết. Những chữ này rất giống chữ Hán ngày nay. Các nhà nghiên cứu phát hiện hầu hết chúng là tên người. Trong đó người xuất hiện nhiều nhất là thừa tướng Lã Bất Vi. Lá Thị Xuân Thu là một tài liệu lịch sử quan trọng nhất của nước Tần. Người biên soạn chính là Lã Bất Vi. Lã Bất Vi bấy giờ là thừa tướng nước Tần, tương đương với chủ tướng nhà nước ngày nay. Lá Thị Xuân Thu có ghi vật lạc công danh. Ý nói người chế tạo ra vật dụng phải khắc tên mình lên đó. Đối với các nhà sử học, những chữ viết tưởng chừng bình thường này lại hé lộ bí mật quản lý công nghiệp quân sự nước Tần. Lã Bất Vi với tư cách là thủ tướng, là người giám sát tối cao việc sản xuất vũ khí. Dưới ông là công sự, chính là các giám đốc xưởng binh khí. Giám đốc giám chế chiếc kích này tên là Chiết. Dưới giám đốc là Thừa, tương đương tổ trưởng phân xưởng. Tên của vị tổ trưởng này là gì? Còn thợ thủ công trực tiếp làm ra chiếc kích này tên là Thành.
Từ đó chuyên gia suy luận ra, chế độ quân công nước Tần chia 4 cấp, từ thừa tướng công sư đến từng người thợ thủ công. Từng cấp chịu trách nhiệm. Bất kỳ vấn đề chất lượng nào đều có thể thông qua tên khắc trên vũ khí mà truy ra người chịu trách nhiệm. Chúng ta đã không thể biết chi tiết quản lý. Hình phạt luận Tần Mối với người sao nhãng vô cùng khắc nghiệt. Đây chính là dụng ý của Vật Lạc công danh. Nếu có điều gì không ổn, nếu anh làm không tốt, thì sẽ dùng hình phạt trị tội, tra khảo sự tình. Còn phải phạt anh, truy cứu xem tại sao anh làm không tốt. Nhìn qua những văn khắc bằng đồng lạnh lẽo này, có lẽ chúng ta vẫn thấy được trong thời đại ấy số phận của một số người bình thường. Người tên Chiết này đã làm giám đốc xưởng binh khí nhiều năm. Chiết ngày nào cũng kiểm tra sản xuất vũ khí. Anh ta chịu trách nhiệm trước Lã Bất Vi. Nếu chất lượng vũ khí có vấn đề, chiều theo luật pháp nước Tần, giám đốc sẽ là người đầu tiên gánh chịu hình phạt. Vì bản thân và gia đình già trẻ, anh ta buộc phải tận tâm tận lực. Nằm ở tầng đáy hệ thống quản lý hình tháp chính là lực lượng thợ thủ công nông nạp. Các chuyên gia trong văn khắc đã tìm tổng cộng 16 cái tên thợ thủ công. Được công nhận có một người tên là Điều. Chính là bộ học đầu đọc là chữ Điều. Chữ này đọc là Điều. Người này ấy mà làm công nhân 16 năm. Tôi thấy anh ta liên tục. Tôi thấy anh ta làm liên tục là 16 năm. Đương nhiên có lẽ còn lâu hơn. Trong các công xưởng thủ công nước Tần, công nhân hầu như theo chế độ suốt đời. Dù thế nào đi nữa, thợ thủ công tên Điều này cả đời đều phải trải qua trong xưởng 16 năm lao động. Điều không biết đã trải qua bao nhiêu lần gian nan. Chính những người bình thường như Điều đã chế tạo ra những vũ khí tinh xảo lưu truyền đến ngày nay. Từ những vết gia công tỉ mỉ không lỗ nhỏ, cho đến nay chúng ta vẫn có thể cảm nhận được đôi bàn tay thô ráp và ánh mắt tập trung của họ. Các xưởng binh khí đông đúc của nước Tần có thể chế tạo hàng loạt vũ khí chất lượng theo một tiêu chuẩn thống nhất. Chế độ quản lý 4 cấp hình tháp chính là bảo đảm cốt lõi. Khi phần lớn nơi trên thế giới vẫn bị bao vây bởi sự hoang sơ và mông muội, người Tần đã bằng phương pháp tư duy và trí tuệ độc đáo của mình tạo ra ngành chế tạo vũ khí mạnh nhất thời đại bấy giờ. Bây giờ, chúng ta có thể trả lời câu hỏi ban đầu rồi. Vào thời đại nhà Tần, con người chưa thể sử dụng sắt thành thạo như xử lý đồng. Nên, đế quốc đại nhất thống đầu tiên lịch sử Trung Quốc vẫn được đúc bằng đồng thau. Hơn 2.000 năm trước, người Tần đã phát triển tính năng của đồng thau đến mức cực hạn. Trong các cuộc chiến tranh thống nhất vĩ đại, những vũ khí đồng thau này từng phát huy uy lực to lớn. Thế nhưng, quân Tần hùng mạnh rốt cuộc đã tác chiến thế nào? Đội quân bước ra từ thời cổ đại này vẫn còn nhiều ẩn đố chưa có lời giải, kích thích sự tò mò của con người.